10 năm rồi. Nói ra thì nó có vẻ ngắn, nói 10 năm thì nó dễ lắm, nhưng mà để mà cùng nhau trải qua được đó, nó thật sự là một hành trình rất là dài. Anh chỉ muốn nói là cảm ơn em trong 10 năm qua đã dành hết cả thanh xuân cho anh, đã dành hết những nụ cười, những điều tuyệt vời nhất của em, và đã cảm thông chia sẻ, đồng hành cùng bên cạnh anh. Từ cái tấm thiệp tay đầu tiên anh làm cho em, đến những cái hộp ở trong đó ghi rất là nhiều lời chúc mà anh tự tay may vá hết luôn. Từ đó tới giờ thì hầu như là những món quà mà anh tặng em đều là những món quà handmade mà anh tự tay làm. Là anh luôn là người mà tạo những cái bất ngờ và lãng mạn cho em. We will go from this day on. Và anh chỉ muốn nói với em là đây không phải là cái kết thúc cho cuộc tình 10 năm, và anh muốn nói là đây chỉ là sự bắt đầu thôi. Bắt đầu cho những năm hạnh phúc về sau. Có anh và em, mà có hai bên gia đình, có những người bạn rất là thân. Mình hãy cố gắng vun đắp cho tình yêu này thêm đẹp anh nhé. Dream out loud. Take our chance. Take it now. Chú và tất cả các bạn, các anh em của tụi con rất là nhiều. Mọi người đã cùng tụi con đồng hành trong suốt một cái tình yêu này, và đặc biệt là ba mẹ hai bên đã tạo điều kiện tốt nhất cho tụi con. Anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những ngang mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Chồng của em. Yes, I do. Em sẽ mãi là vợ của anh. Từ đầu nha. Nói ra đi. Yes, I do. Anh yêu em hơn ngàn đám say. Yes, I do. Em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau. Bên nhau đến khi bạc đầu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.